5 loại tài sản chắc chắn tăng giá mạnh vào năm 2024. Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Chắc Chắn Thành Công. Bạn thân mến, năm 2023 là một năm khó khăn của kinh tế thế giới cũng như của Việt Nam. Và năm 2023, tình hình tài chính của bạn như thế nào? Bạn âm hay dương? Hãy comment xuống phía dưới để chia sẻ với mọi người nhé. Có thể bạn chưa biết, trong năm 2023, Bitcoin là tài sản tăng giá mạnh nhất khi tăng đến 157%. Cũng trong năm qua, giá vàng lần lượt xô đổ mọi kỷ lục, có những thời điểm đã chạm mốc 80 triệu đồng một lượng và trở thành tài sản tăng giá nhanh nhất chỉ sau Bitcoin. Bên cạnh đó, trong khi thị trường bất động sản ở mọi nơi đều trầm lắng, thậm chí có những nơi giảm giá sâu từ 20 đến 30%, thì riêng chung cư ở Hà Nội lại tăng đến 14%, tạo ra một làn sóng FOMO đầu cơ trong phân khúc này. Vậy trong năm 2024, những loại tài sản nào chắc chắn sẽ tăng giá và tạo ra sự bứt phá cho cuộc sống tài chính của bạn và gia đình bạn? Và trong video ngày hôm nay, chúng ta hãy thảo luận với nhau về 5 loại tài sản chắc chắn sẽ tăng giá rất mạnh trong năm 2024. Như các bạn đã biết rằng là đầu tư là một cái câu chuyện nó có rủi ro, không có cái gì chắc chắn 100% cả. Nhưng dưới đây là 5 loại tài sản mà tôi tin rằng chắc chắn sẽ tăng giá và bạn phải đầu tư vào năm 2024 này. Và trước khi đi vào nội dung thì các bạn hãy bấm nút like, đăng ký kênh, chia sẻ để ủng hộ kênh nữa. Xin chân thành cảm ơn các bạn rất là nhiều. Thứ nhất, đó chính là các bạn hãy đầu tư vào chính bản thân mình. Vậy đầu tư vào bản thân mình là đầu tư vào cái gì? Thứ nhất, đó là sức khỏe. Thứ hai, đó là trí tuệ. Cha ông ta thường có một câu là có sức khỏe là có tất cả, không sức khỏe là không có gì. Điều này hoàn toàn đúng. Sức khỏe được ví như là con số 1 đứng trước toàn bộ những con số không khác trong một dãy số. Số 1 là sức khỏe, còn số 0 nó là tiền tài, địa vị, danh vọng, sự nghiệp, gia đình, các mối quan hệ khác, vân vân. Nếu mà số 1 nó rụng đi, tức là sức khỏe mất đi, thì tất cả những con số 0 ở phía đằng sau nó đều là vô nghĩa. Chẳng có cái gì là cứ bền vững mãi mãi nếu như không có số 1 là sức khỏe ở phía đầu cả. Và tầm quan trọng của sức khỏe thì các bạn cũng biết rồi. Khi ta khỏe mạnh, ta cảm giác như mình có thể đối mặt với thế giới này một cách mạnh mẽ và tự tin. Mỗi buổi sáng khi bước ra khỏi giường mà không cảm nhận mệt mỏi hay đau đớn, ta thực sự nhìn thấy rằng cuộc sống này thật tuyệt vời. Nhưng khi sức khỏe suy giảm, mọi thứ đều trở nên khó khăn hơn. Mỗi động tác trở thành một thách thức và những niềm vui nhỏ bé trở nên xa xôi. Bạn có thể thấy mình bị khó khăn, bí bách thế nào khi không thể tham gia vào những hoạt động mà bạn yêu thích và mất đi sự linh hoạt trong cuộc sống hàng ngày. Và mình khuyên bạn, hãy thử một lần đến bệnh viện ca, tận mắt quan sát, nghe những câu chuyện về căn bệnh ung thư, bạn sẽ cảm thấy được sức khỏe quan trọng đến nhường nào. Sức khỏe không chỉ là việc không bị ốm, đó là về việc cảm thấy mạnh mẽ, có đủ năng lượng để thực hiện những điều mà bạn muốn. Nó là tia sáng giúp bạn thấy cuộc sống này đáng sống. Vì vậy, sức khỏe là một loại tài sản bạn cần phải đầu tư ngay hôm nay, ngay trong năm 2024 này, bởi chắc chắn nó sẽ tăng giá theo thời gian. Steve Jobs từng nói rằng chiếc giường đắt nhất thế giới là chiếc giường bệnh. Vì vậy, bạn đừng cố kiếm tiền để sau này mua nó. Vậy nên hãy giữ gìn sức khỏe như là kho báu quý giá nhất để bạn có thể thưởng thức mọi khoảnh khắc của cuộc sống. Hãy đầu tư nó ngay hôm nay. Điều thứ hai là trí tuệ của bạn. Trí tuệ là khả năng tư duy và sáng tạo. Chính là nguồn động viên mạnh mẽ đưa con người vượt qua những thách thức và khám phá ra những khía cạnh mới của cuộc sống. Không chỉ là khả năng tính toán và hiểu biết, trí tuệ còn mang theo sự nhạy bén trong quan sát, khả năng giải quyết vấn đề và sức mạnh tưởng tượng. Trí tuệ là một thứ mà không ai có thể cướp được khỏi bạn. Bạn có thể mất đi tất cả, mất đi những mối quan hệ, mất đi tiền tài, mất đi công việc mình đang có. Nhưng nếu mà mình còn có trí tuệ thì chắc chắn bạn sẽ lấy lại được số tiền hay những thứ mà mình đã mất đi. Nếu như mình còn trí tuệ, thân thể mình có khỏe mạnh thì tiền tài hay sự nghiệp hay cái mối quan hệ mình có thể xây dựng được hết, miễn là mình chịu khó đầu tư vào nó. Vì vậy, tri thức và trí tuệ là vô cùng quan trọng và người Do Thái cũng nói rằng trí tuệ là chìa khóa dẫn đến sự thành công. Vậy thì chúng ta đầu tư thế nào cho sức khỏe và trí tuệ của mình? Mẹo nhỏ dành cho bạn như thế này. Một là bạn hãy tích cực tập luyện thể dục thể thao. Nếu bạn không chạy bộ được thì hãy đi bộ, nhưng mà hãy đều đặn 30 phút, 40 phút mỗi ngày. Hãy tìm đọc những cuốn sách về sức khỏe, về dinh dưỡng, thói quen sinh hoạt.
Chỉ những thói quen đơn giản như vậy là bạn đã đầu tư cho mình sức khỏe mỗi ngày. Và tương tự như vậy với tri thức. Tri thức thì các bạn có thể nghe sách nói, hoặc bạn có thể đọc sách, xem các video về lĩnh vực bạn muốn phát triển. Chỉ cần 30-40 phút mỗi ngày. Bạn cũng có thể tham gia các hội thảo, đi gặp gỡ những người giỏi trong lĩnh vực của bạn. Chỉ cần bạn kiên trì thực hiện thói quen này đều đặn, hàng ngày, hàng tuần, thì chỉ trong vòng 1 năm, với tác động của lãi kép, thì tài sản của bạn sẽ tăng lên rất nhiều lần. Và chắc chắn bạn sẽ là một con người có giá trị lớn hơn, và nó sẽ tăng giá các bạn. Tài sản thứ hai mà các bạn nên đầu tư trong năm 2024 đó là đầu tư vào các mối quan hệ. Chắc hẳn bạn đã nghe câu nhất quan hệ, nhì tiền tệ rồi đúng không nào? Với những người trẻ, đó là những mối quan hệ với những người mà có thể sẵn sàng giúp đỡ mình để mình có thể đứng lên trên vai người khổng lồ và chắp cánh cho mình bay xa hơn trong công việc. Điều này là cực kỳ quan trọng. Đó là các mentor của mình, những người sẵn sàng hướng dẫn mình, những người sẵn sàng bỏ công để có thể chia sẻ và coaching cho mình. Có thời gian và họ có kiến thức, có sự thành công, có sự trải nghiệm. Khi bạn kết nối đủ thân thiết, đủ chân thành thì bạn sẽ có được những mối quan hệ có thể giúp nâng tầm sự nghiệp, nâng tầm con người bạn. Có một tip mẹo vặt cho các bạn để có thể kết nối thành công được trong 2024, đó chính là 2 cuốn sách mà bạn nên đọc và trang bị cho mình. Cuốn sách thứ nhất đó là cuốn rất là kinh điển, cuốn sách Đắc Nhân Tâm. Bạn phải đọc và thuộc lòng cuốn sách này. Đặc biệt nếu bạn là những người trẻ ở độ tuổi mới ra trường trên 20 tuổi, thậm chí cho đến 40-50 tuổi, đọc vẫn còn phù hợp. Cuốn sách thứ hai đó là Đừng bao giờ đi ăn một mình của Kes Ferragis. Các bạn nên tìm đọc 2 cuốn sách này và áp dụng những cái chiêu thức trong 2 cuốn sách này sẽ giúp cho các bạn có thể đi xa hơn và đứng trên vai người khổng lồ. Và chắc chắn mối quan hệ sẽ là một trong những khoản đầu tư sẽ sinh lời lớn nhất trong 2024. Và bây giờ chúng ta đến với lại một chủ đề trực diện hơn, đó là đầu tư. Kênh đầu tư nào chắc chắn sinh lời trong 2024 này? Vâng, tài sản thứ 3 chắc chắn tăng giá, đó là cổ phiếu các bạn ạ. Lưu ý với các bạn, cổ phiếu không phải là cổ phiếu rác, cổ phiếu penny, cổ phiếu của những anh ở siêu xe, đội lái vân vân, mà hãy đầu tư vào những doanh nghiệp. Theo Warren Buffett, giá của doanh nghiệp hay giá của cổ phiếu khi mà thị trường có những biến động giảm mạnh, tức là có những chiết khấu phù hợp với định giá hợp lý, thì mình tin chắc rằng với sự nới lỏng của chính sách tiền tệ và sự tăng cường chi tiêu trong chính sách tài khóa 2024, chắc chắn cổ phiếu tăng trưởng và cổ phiếu có lợi thế cạnh tranh sẽ là những cổ phiếu khiến tài sản của bạn không ngừng gia tăng. Và để làm được điều này thì bạn phải đọc sách, phải tìm hiểu doanh nghiệp nào tăng trưởng. Thứ hai, bạn phải đọc báo cáo tài chính. Và thứ ba, bạn cần có các công cụ. Sau một quá trình trải qua những khó khăn trong 2022 và 2023, đặc biệt là 2023, các bạn sẽ thấy là có những ngành nghề tăng trưởng. Ví dụ như ngành hàng không, ví dụ như ngành thực phẩm, rồi có thể là bán lẻ, rồi có thể là ngành ngân hàng, vân vân. Những ngành đó nó chắc chắn nó sẽ có sự tăng trưởng. Quan trọng là bây giờ bạn tìm ngành nào và sau đó tìm cổ phiếu trong ngành đó, thì đó là tài sản thứ 3 trong 2024 này. Và để đầu tư, bạn phải cân nhắc và tìm hiểu thật kỹ. Trong phạm vi video này chỉ dừng ở mức đưa ra gợi ý cho các bạn. Tài sản thứ 4 mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó chính là bất động sản. Lưu ý, không phải là đất nền, cũng không phải là bất động sản nghỉ dưỡng, cũng không phải là các shop house, không phải là những nhà phố, mà đó là những bất động sản có giá trị sử dụng thực và có thể cho thuê, được thí dụ như là chung cư. Thực sự đây là khoản đầu tư rất tốt, là bởi vì từ 2025 tới thì cái quỹ đất sạch của các doanh nghiệp bất động sản không còn quá nhiều. Trong thời gian chung và dài hạn, khi luật bất động sản mới được áp dụng từ tháng 1 năm 2025 thì chi phí đầu vào của việc bồi thường đất, chi phí đầu vào của đất đai nói chung sẽ tăng lên. Cái thứ hai là nhân công, rồi sắt thép, vật liệu xây dựng, chi phí xây dựng cũng sẽ tăng lên. Do đó thì chi phí đầu vào gia tăng, cộng với sự khan hiếm của quỹ đất sạch thì sẽ khiến cho giá của những căn chung cư đang vừa tiền chắc chắn sẽ tăng giá trong 2024. Bởi vì chung cư năm nay, đặc biệt là ở phân khúc mà bây giờ khoảng tầm 30-40 triệu một mét vuông là gần như không còn. Đặc biệt tại những thành phố lớn như Hà Nội và Sài Gòn, những chung cư dưới 30 triệu một mét vuông bây giờ rất hiếm. Vì vậy trong thời điểm lãi suất tiết kiệm thấp như này, chắc chắn chung cư sẽ tăng giá. Và tài sản thứ 5 mà bạn có thể đầu tư đó chính là vàng. Vàng cũng chắc chắn sẽ là giữ và tăng giá trong 2024 này. Có 2 lý do khiến vàng sẽ tăng giá. Bởi vì
Thứ nhất là lạm dụng đang giữ ở mức là tương đối cao, các chính phủ thì in tiền nhiều. Sắp tới thì quý 2 này, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ FDE sẽ hạ lãi suất số lượng tiền lưu thông lớn. Thứ hai, bất ổn chiến tranh, những xung đột tiềm tàng như là Triều Tiên, Đài Loan, Trung Quốc, Israel hay là chiến tranh Nga-Ukraine, vân vân. Nó sẽ tiếp tục đeo bám những cái suy nghĩ của mọi người và khiến cho mọi người cảm thấy là cần có cái gì chống lại cái sự mất giá của đồng tiền, và vàng là một trong những tài sản các bạn có thể đầu tư. Vâng, vừa rồi là 5 loại tài sản chắc chắn sẽ tăng giá trong 2024 này. Theo bạn thì tài sản nào là quan trọng nhất, tài sản nào tăng giá mạnh nhất? Bạn sẽ đầu tư mạnh nhất vào loại tài sản nào trong 2024? Hãy comment ở bên dưới nhé! Nếu bạn yêu thích kênh Chắc Chắn Thành Công và muốn nhận được những video sớm nhất, hãy bấm vào nút đăng ký và nhấp vào biểu tượng chuông thông báo. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.